Đóng mở càng như máy bay thật mọi người nhá. Yeah. Đấy, khi mà cất cánh lên xong ấy, cái càng nó thu vào, nhìn con máy bay nó trườn, xong rồi nó tăng thêm cái lực độ lướt lên bao nhiêu luôn anh em. Mình thử xả lên trời xem nhá. Mọi người nghe tiếng thôi nhá. Ui, Doraemon ở đằng sau kìa, còn phải lắc lư theo điệu nhạc. Đấy mọi người không? Nhưng mà khi lên trời ấy, cái âm thanh nó hút gió này, ui dồi, nó xé gió kinh lắm anh em ạ. Nghe nó phê. Những chiếc máy bay đắt tiền này đúng thật là tiền nào của đấy thôi. Giá trị của nó gần bằng một chiếc xe máy luôn.